Xin chào tất cả các em lại đến với kênh Bé Út Chibi. Và video ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau kiểm tra đơn hàng của ngày 29 tây tháng 10 năm 2018 nha. Tuy nhiên trước khi vào phần kiểm tra đơn hàng chính thức thì ngày hôm nay lâu rồi chị chưa ra mini game đúng không? Thì ngày hôm nay tin vui cho các bạn nào mà săn hàng các bạn nào mà thường xuyên tham gia mini game thì trong video này chị sẽ có câu hỏi mini game. Các em hãy đón xem video ha, để xem khúc nào thì chị sẽ ra câu hỏi và chúng ta sẽ trả lời nha. Chúc các em may mắn. Còn bạn nào muốn đặt hàng thì hãy nhớ 0937899707. Nhớ là phải xin phép ba mẹ trước khi đặt hàng nha mấy em. Và đầu tiên sẽ là đơn hàng của bạn Lê Ngọc Cẩm Tú, 639.000 đồng. Đơn hàng khủng đầu tiên đó là nàng búp bê tiên cá. Đó, tóc hồng ha, tóc hồng nè, tóc đỏ hồng như hoa hồng luôn. Váy tím lấp lánh. Đây, khuôn mặt thì dễ thương vô cùng luôn nha. Đây, có kèm theo cái gương nè, lược nè, rồi cái đuôi cá rất là đẹp luôn nha. Và cả một cái passport cho tiên cá bơi qua lại giữa các đại dương với nhau ha. Rất là dễ thương, 150.000 đồng. Và rất là dễ thương luôn đúng không mấy em? Đây là đơn hàng đầu tiên luôn mà rất là xinh đẹp. Đó chính là hộp nhẫn 140.000 đồng. Wow, có rất là nhiều kiểu đẹp luôn. Nốt nhạc nè, Hello Kitty nè, vương miện nè, hoa may mắn nè, vân vân luôn. Đó, rất là dễ thương. Mỗi chiếc lẻ là 5.000, còn một hộp như thế này thì là 140.000 đồng. Trường 60.000 đồng nữa nè, có gối đầu, gối ôm và đệm cho búp bê nằm nha. Kẹo marshmallow mềm mại thơm ngon, 16.000 một bịch. Còn có cả vỉ giày 100.000, rất là nhiều kiểu giày đẹp luôn, đế xuồng rồi cao gót, giọt nước, vân vân luôn nha. 100.000 đồng vỉ giày này. Wow, đúng là tuyệt vời mặt trời luôn. Có cả búp bê hoa hồng nữa nè, 140.000 đồng với mái tóc ngang, có nơ. Ôi trời ơi, đẹp quá đi. Các em xem búp bê hoa hồng cực kỳ xinh đẹp luôn. Cái váy cũng đẹp, có nơ nữa nè. Đặc biệt là búp bê hoa hồng có khớp cổ chân ở dưới đây nè, mấy em thấy không? Đó, rất là xinh tươi luôn nha. Chỉ có 140.000 đồng thôi đó mấy em. Đây nè, khuôn mặt cũng đẹp nữa. Tiếp theo sẽ là đơn hàng của bạn Nguyễn Thị Bảo Thi, 364.000. Có vỉ giày 17.000 đồng 12 đôi. Và cũng là cái giường xinh đẹp 60.000 đồng, có nệm hồng. Còn có cả cái tủ hồng treo đồ này, có móc nè, những hộp kéo để đựng những cái đồ nhỏ nhỏ xinh xinh cho búp bê. Và một cái bàn trang điểm luôn nha, 62.000 đồng một cái bộ này. Và bạn còn có đặt cả 5 cái giá đỡ nữa nè, mỗi cái 10.000. Tiếp theo thì là giày nha, rất là xinh luôn. Đây, đủ kiểu hết. Mỗi một bịch như vậy thì chỉ có 5.000 đồng. Rồi có cả phụ kiện nữa nè. Wow ha, cũng 5.000 một bịch luôn đó mấy em. Tiếp theo còn có cô nàng tiểu thư xinh đẹp. Đây, các em xem này nha. Tóc xoăn nhẹ nè, váy hồng có kim sa, một cây dù hồng nữa. Búp bê 47.000. Anh Ken, đây, anh Ken trong bộ vest đen lịch lãm thì là 30. Còn mắt đá nha, búp bê mắt đá tóc thắt bính nè. Váy cũng dễ thương đúng không? Chỉ có 35.000 đồng thôi. Và bây giờ sẽ là đơn hàng của bạn Nguyễn Thị Bảo Yến, 292.000. Có cái giường hồng nè. Đây, giường hồng 60.000 đồng nha. Rồi, tiếp tục là cái tủ hồng. Đó, tủ hồng được rất là nhiều bạn yêu thích luôn. Giá 62.000 nhưng có rất là nhiều công dụng, treo đồ, để đồ và làm bàn trang điểm nữa nha. Bịch giày nè, 5.000. Giá đỡ để cho búp bê đứng thẳng người lên là 10.000 một cái. Có tiểu thư luôn nha. Đây, tiểu thư này váy xanh dù xanh luôn, rất là tuyệt luôn ha, rất là hợp với nhau. Tóc vàng nè, 47.000. Búp bê mắt đá thì là tóc tím, 35.000. Và cũng là một anh Ken luôn nha. Đây, anh Ken này thì là 30.000. Tên. Tiếp theo là đơn hàng của chị Hoa, 497.000. Và đây là một đơn hàng khủng về Wixi luôn. Xin mời các em cùng xem với chị chi tiết từng món một nha. Thì đầu tiên sẽ là cái Wixi 3 hạt đậu nha. Thì đây là
trong tháng này thì là có cái chương trình giảm giá Wixi. Như các em đã biết thì Wixi hạt đậu này nó là 65.000. Tuy nhiên trong đợt này thì chị chỉ tính cho đơn hàng của chị Hoa Wixi 3 hạt đậu thì chỉ có là 55.000 thôi. Tất cả những Wixi to đều giảm giá 10.000 đấy mấy em. Đây nha, 65.000, rất là dễ thương luôn ha. Đó thì nó có những cái lỗi bé bé thì cũng không sao nha. Cái này mình có thể gỡ nhẹ ra cũng được. Đó, 65.000 và chỉ còn 55.000. Yeah, tiếp đến thì là cái Wixi kem mèo. Giá của nó là 75, bây giờ chỉ tính có 65.000 đồng thôi này mấy em. Đó, rất là đẹp, rất là to, rất là mềm luôn nha. Và đây là chị quay nè ha. Quay rất là chi tiết luôn, nó xấu, nó đẹp chỗ nào là các em đã dòm thấy rõ, không hề gian dối, không hề gì hết. Có sao quay vậy nha, rất là mềm và đẹp luôn, to nữa nè, các em xem ha. Đáng lý là 75 mà giờ chỉ còn có 65 thôi. Yeah, và còn có nẻ cả nàng tiên cá nữa nè. Mấy em xem nàng tiên cá rất là xinh đẹp nha. Tiên cá này thì giá của nó là 120.000. Nhưng mà đang có chương trình giảm giá Wixi, cho nên là Wixi cũng chỉ có là Wixi tiên cá thì chỉ có là 110.000 đồng thôi đó mấy em ha. Rất là đẹp luôn, cũng cực kỳ to và thơm ngon luôn nha. Bánh hamburger. Đó, bánh hamburger Wixi này rất là to và rất là mềm nha. Nhưng của các em cho nên chị không bóp thử. Mà nó có giá là 85.000. Hiện tại chỉ có tính là 75.000 cho đơn hàng của chị Hoa thôi. Mỗi cái là 10.000, rất là đẹp luôn nha. Cái nào cũng to và đẹp hết. Ping pong. Tiếp theo thì là một bé donut nha. Donut này là 80 nhưng bây giờ chị chỉ tính có 70.000 thôi nè. Còn gì mà không chần chờ gì mà các em không đặt cái Wixi ở shop nữa đúng không? Rất là đẹp luôn, 70.000 đồng. Tan tan. Còn đây là Wixi chim cánh cụt. Giá của nó là 70.000 đồng. Nhưng hiện tại chị tính cho đơn hàng này chỉ có là 60.000 đó mấy em. Đó, một cái gọi là một cái quá trình giảm giá rất là tuyệt vời luôn đúng không? Và dễ thương nữa nè. Đó, xin chào. Cuối cùng sẽ là cây ly kem gấu panda nha. Ly kem gấu panda này đáng lý là 55, nhưng bây giờ cũng chỉ còn có 45.000 thôi. Các em xem nha. Rất là nhiều Wixi đẹp được giảm giá tại shop Bếp Chibi. Các bạn nào thích Wixi thì hãy tranh thủ đặt hàng giống như đơn hàng của chị Hoa nha. Đó, rất là tuyệt vời luôn. Và đây ha, các em cùng ngắm lại những Wixi rất là tuyệt vời luôn. Và bây giờ xin mời các em đến với đơn hàng của Nguyễn Thị Chi, 303.000 đồng. Đầu tiên sẽ là bịch hạt cườm nha, 5.000 đồng. Tiếp theo sẽ là hộp nhẫn xinh đẹp 140.000 đồng với rất là nhiều mẫu nhẫn đẹp nha. Tiếp theo sẽ là bộ đồ ngủ cho búp bê nha, bộ đồ ngủ cho búp bê. Đây, 30.000 đồng. Đó, cái này nó bị gì rồi sao ta? Chị dò thử rồi nhưng mà nó cũng không có ra luôn á. Thị Chi ơi, thì em thông cảm nha. Cái bộ đồ này chắc là chị sẽ thu về và chị sẽ nợ em ha. Ngày chút tối nữa người ta sẽ giao cho chị bộ đồ khác thì chị sẽ bỏ vô cho em, bảo đảm với em là nó sẽ không bị những cái lỗi như thế này nữa nha. Và chị hứa là sẽ trong đơn hàng sẽ có và sẽ không gửi bộ này cho em nha, sẽ gửi cho bộ em một bộ khác nó đẹp hơn ha. Rồi, chị giặt rồi mà nó không ra cho nên là chắc là chị sẽ không gửi cho em nha. Chị sẽ lấy bộ khác ha. Nhưng mà hiện tại chưa có cho nên là chị nợ trên video nha. Tiếp theo sẽ là búp bê mắt đá 35.000 đồng. Rồi đấy là cái giường hồng của Thị Chi nè, 60.000 đồng, rất là đẹp. Còn bây giờ Phạm Thị Mỹ Ngân ơi, đã đến đơn hàng của em 177.000. Đầu tiên sẽ là 6 bịch phụ kiện mới nè mấy em. Đó, có vòng cổ rồi vân vân luôn, mỗi bịch 5.000. Và bịch phụ kiện này cũng 5.000 luôn. Búp bê cô dâu, váy trắng nè, váy trắng tinh khôi nha, có viền ren nè. Và có điểm một ít màu tím lên thôi cho nó đẹp ha, 47.000 nha. Đó, rất là lung linh luôn. Đây, và đến là bộ đồ cổ trang 50.000 đồng, màu xanh. Wow, có cái viền này rất là đẹp. Tiếp theo thì là bộ đồ cô dâu màu hồng, có những cái hoa rất là xinh, kèm một cái lúp hồng kèm theo luôn nha. Thì nó có giá là 32.000 đồng đó mấy em. Tiếp theo là đơn hàng của bạn Nguyễn Ái Tâm, 70.000 đồng. Nhưng bạn này đã chuyển khoản trước cho shop cho nên là mai mốt nhận hàng Ái Tâm sẽ không đưa thêm tiền nữa nha. Có đặt là một bộ kit làm slime nhưng mà không có tờ giấy ta. Rồi ha, đây nè, bộ kit làm slime. Wow,
Rồi cái bộ hồi nãy không đúng nha, chị đổi lại cho em bộ kit nè. Bộ kit làm slime 12 món 30.000 đồng này ha. Có rất là nhiều món ở trong đây luôn. Tiếp theo thì là kẹo Milu 2.000 đồng một viên. Kẹo hamburger 2.500 đồng một viên. Còn bây giờ sẽ là đơn hàng của bạn Vũ Minh Anh 137.000 đồng. Có cái ba lô 15.000 đồng cho búp bê nha. Hình minion thêu rất là đẹp luôn nè. 15.000 đồng. Tiền 3 bịch nha. Mỗi bịch 2.000 đồng. Giống như tiền thiệt luôn. Quên thức ăn. Trời ơi kem nè. Có ai thích ăn kem không? 15.000 đồng một vỉ nha mấy em. Rồi có cả cái laptop 5.000 đồng. Bàn thì 7.000 đồng một cái. Ghế 2 cái. Mỗi cái là 5.000. Có cả bút tàn hình 8.000 đồng một cái. Và bịch nè, khăn mặt, khăn tắm và mền nha. Đây 15.000 đồng. Tên còn có cả một cái lắc tay bằng ren. Các em xem đây. Lắc tay ren thì nó có giá là 8.000 đồng ha. 8.000 đồng nhưng mà rất là đẹp luôn. Hình của ngôi sao nè. Đó nha. Đeo vào tay sẽ rất là xinh luôn. Chỉ có 8.000 đồng. Rồi còn có giỏ vải ren nữa nè. Bữa nay có một cái kiểu. Ở bên đây là nút, bên đây là nơ. Bên đây là nơ, bên đây là nút. Rất là dễ thương nha. Bằng vải ren nữa nè. Đó. Ở bên trong thì sẽ có một lớp mút nha, chống thấm. Rất là xinh luôn. Đây. Rồi mình cũng có thể bỏ cái này nè mấy em. Vô trong đây ha. Rất là tiện lợi. Nó rất là to, đựng được rất là nhiều đồ ha. Để mình xách đi chơi cũng cực kỳ xinh luôn nha. Chỉ có 8.000 một cái. Và bây giờ Phạm Thị Quỳnh Nhân ơi, đã đến đơn hàng của Quỳnh Nhân 124.000. Có dây chuyền BTS 15.000 và chiếc nhẫn chị bỏ chung vô trong đây luôn nha. Đây nè, thấy không? Chiếc nhẫn nè. Nó nhỏ nhỏ, các em dòm kỹ như vậy nha. Đây, chiếc nhẫn 5.000 đồng ha. Rồi đến là váy xòe nè. Váy xòe loại 3.000 đồng thì đây là váy ở dưới và áo ở trên nó là hai. Nó bây giờ cái kiểu của nó là kiểu mới nha mấy em, vừa áo vừa váy. Mặc chung rất là đẹp luôn. Một bộ như vậy chỉ có 3.000 đồng thôi. Và đây bộ đồ khi mặc vô thì nó sẽ như thế này. Ở phía trên nó sẽ là phần áo cánh dơi. Ở phía dưới là một cái váy ôm nha. Đó mấy em xem nè. Chỉ có 3.000 đồng thôi. Một bộ đồ cũng khá là đẹp ha. Bằng vải thun nha. Cái cổ vải thun mình trồng luôn, khỏi cần phải gỡ đầu búp bê ra. Đây ha, 3.000 đồng một bộ. Rồi đến là phụ kiện mới 5.000 đồng một bịch. Wow, gom thức ăn nhiều ơi là nhiều luôn nha. Đây nè, 15.000 đồng một vỉ. Thì ở đây là có pizza nè, rồi kem nè, bí ngô nè, donut nè, hamburger nè ha, sữa nè. Ôi trời ơi, đây thì các loại kem luôn nha. Các loại kem luôn, kem móc quế, kem ly, bánh sinh nhật, rồi donut cherry. Ở đây thì là pizza ha. Wow, rất là tuyệt vời luôn. Bên đây thì là có cả bánh mì xúc xích, khoai tây chiên. Ôi, trà sữa xoài nữa nè. Rất là đẹp luôn, 15.000 một cái. Hoàng Yến ơi, còn bây giờ đã đến đơn hàng của Hoàng Yến rồi nè, 160.000. Đầu tiên sẽ là cái lắc chữ BTS mà hình trái tim, 15.000 đồng. Bịt mắt BTS 25.000 đồng. Hết màu xanh rồi, chị lấy cho em màu này nha. Wow, mấy anh chàng đang ngồi thư giãn, rất là dễ thương luôn. Wow, có cả bịt mắt nữa nè, rất là dễ thương nha. Ôi, mỗi người một phong cách luôn. Một bịch như vậy là 25.000, có rất là nhiều hình. Còn thẻ hình thì là 15.000. Đây, thẻ hình 15.000 ha, có thể làm móc khóa luôn. Và còn có cả nón BTS 40.000. Tiếp theo là Văn Thụy Minh Châu, đơn hàng 160.000. Đầu tiên sẽ là anh Ken. Đây, anh Ken 45.000 trong cái bộ đồ dạo phố rất là đẹp nha. Búp bê, mắt đá, thắt bím. Đó, dễ thương chưa? 35.000, váy cực đẹp luôn nha. Rồi đến là cô nàng mắt chớp, 52.000. Có một cái lược chải đầu nữa nè. Váy thì rất là lấp lánh luôn nha. Tóc 2 màu. Đó, rất là đẹp luôn. Đây, đang nhắm mắt đúng không? Mình cho đứng lên là sẽ mở mắt, hay là mình ngửa xuống như thế này nè. Tại vì cái bọc nó che con mắt lại đó nè. Đây là sẽ ụp mắt lên nha. Đó, các em thấy không? Khi mà mình cho nó nằm úp lại hoặc là ngửa mặt lên, đứng thẳng lên thì nó sẽ mở mắt ra như thế này. Còn hễ mà mình cho nó nằm lại, nó sẽ chớp trở lại ha. Hàng lông mi rất là cong và đẹp luôn.
Đó, 50.000 đồng một cái búp bê mắt chớp mà mắt đá mà dễ thương như thế này nha mấy em. Đó. Tiếp theo là đơn hàng của bạn Bách Diệp. Wow, cái tên dễ thương, 197.000. Đầu tiên sẽ là 3 chiếc nhẫn BTS nè mấy em, mỗi chiếc như vậy thì 5.000 đồng. Rồi đến là vòng tay 8.000 một cái nha. Ba lô BTS 15.000 đồng một cái ha, có chữ BTS ấy lộn, 55.000 nha, chị nói tầm bậy tầm bạ. 15.000 là cái ba lô cho búp bê thôi mấy em, còn này là 55.000 một cái ba lô loại to ha. Còn bây giờ là đơn hàng của Nguyễn Trọng Thắng 188.000. Có bóp viết BTS 35.000 đồng. Nhẫn vòng tay nhựa là 8.000, nhẫn nè 5.000 đồng một chiếc, nón thì là 40.000 đồng một cái. Ba lô BTS 55.000 đồng nha. Đây. Wow, và có ngôi sao Hoa ngữ Phạm Băng Băng đặt hàng của shop Bếp Chibi luôn nè mấy em, đơn hàng 148.000. Và đây nha, đầu tiên sẽ là cái ba lô BTS 55.000 của Băng Băng. Tiếp theo là cái nón BTS 40.000 đồng. Nhẫn nữa nè, 5.000. Và dây chuyền 15.000. Còn đây sẽ là đơn hàng của bạn Nguyễn Thị Thùy Linh 113.000 đồng. Đầu tiên sẽ là một cái áo có nón với cái sọc và hình cá tính màu đỏ và sọc trắng đen rất là đẹp luôn nha. Áo 50.000 đồng. Đây, có hình nè ha. Bé mèo Pilot, chuột nữa, rất là dễ thương luôn nha. Ở đây thì là cái phần tay ngắn nhưng mà phối như thế này nè mấy em. Đó, phối nè ha, rất là đẹp luôn. Cái nón này nha. Đó, đây là cái nón nè, dây rút nè, cái tà ha. Đây là mẫu mới mà chị chưa kịp quay, nhưng mà nó rất là đẹp luôn á. Bữa nào chị sẽ tổng hợp những cái mẫu đồ mới để quay cho các em xem. 50.000 đồng nha. Thì cái này từ cỡ 50kg đổ lại, mặc rất là đẹp ha. Thời trang nữa. Tiếp theo thì là mẫu áo thủy thủ. Đó, so với áo thủy thủ thì áo nón này vẫn rất là ok ha. Mẫu thủy thủ này, cái dây này mấy em cũng có thể là cột cho nó cao lên thì nó sẽ đẹp hơn nha. Đó, cột cao lên như thế thì nó sẽ đẹp hơn. Mặc vô giống thủy thủ mặt trăng cũng 50.000. Đó, các em xem cái form hai cái áo cũng giống nhau đúng không? Đó, đều rất là cá tính và năng động. 50.000 đồng một cái thôi. Và đơn hàng vừa rồi, hai chiếc áo rất là dễ thương vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình kiểm tra đơn hàng ngày 29 tây tháng 10 năm 2018 của chị. Nếu như các bạn nào thích đặt hàng thì hãy nhớ số điện thoại 0937899707 để mình xin phép ba mẹ. Khi ba mẹ đồng ý rồi thì hãy gọi cho shop nha. Hoặc có thể nhắn tin Facebook Bé Út Chibi, cũng số điện thoại 0937899707 luôn, không có chữ shop nha. Còn bây giờ sẽ là phần mini game. Đó, thì lâu rồi chị không ra mini game, nhưng mà hôm nay chị cũng cố gắng để ra mini game cho các em. Đó, thì câu hỏi lần trước là chị đã tìm người chiến thắng là bắp rồi đúng không? Thì đợt này câu hỏi mini game cũng rất là dễ. Để tham gia thì các em chỉ việc đăng ký thành viên kênh Bếp Chibi, bấm xem quảng cáo hiện trên video mô tả ha, mô tả cái quảng cáo đó, ghi số điện thoại, họ tên, địa chỉ và trả lời câu hỏi sau đây. Tức là trong tháng 10 này thì là chị có bao nhiêu đơn hàng khủng trên 500.000 đồng, trên 1 triệu đi ha, trên nói chung là đơn hàng khủng đi, mà chị có nói là hàng khủng đi ha. Có bao nhiêu đơn hàng khủng từ 500.000 trở lên là đã được rồi. Bạn nào kể ra được càng nhiều cái tên á, thì lại càng tốt ha, kèm theo là giá tiền chính xác luôn, nhớ nha. Tức là kể ra những đơn hàng khủng trên 500.000, bạn nào kể ra càng nhiều á, thì càng tốt ha, trong tháng 10 này luôn. Và thêm một câu hỏi nhỏ nữa, nếu như các bạn mà trả lời nó bằng nhau thì chị sẽ không biết chọn ai hết. Cho nên là hãy cho chị biết thêm một câu hỏi phụ nữa là trong tháng 10 này, trong các cái video thì các em thích video kiểm tra đơn hàng ngày nào nhất, hoặc là video nào nhất, video về Halloween, hay là video làm bình hoa ngày 20 tháng 10, hay là video vẽ, hay là video kiểm tra đơn hàng ngày nào đó, thì các em có thể bình luận vô là trong tháng 10 này các em thích video nào nhất ha, cũng như là những đơn hàng khủng mà các em biết được ha. Ai kể ra được càng nhiều đơn thì người đó sẽ là người chiến thắng. Rồi, bây giờ chúc các em may mắn và hẹn gặp lại các em ở video sau. Hãy cố lên nha. Câu hỏi này chỉ yêu cầu là các em cố lên thôi. Bởi vì thời gian trả lời câu hỏi rất là dài, có thể là một tuần lượng mình có thể bổ sung vô.
nha. Mình có thể bổ sung vô để cho cái câu hỏi của mình nó hoàn chỉnh hơn. Đó. Bye bye, hẹn gặp lại các em ở video sau nha.